Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh đúc cực kỳ ngon, mềm dẻo và mình ăn sang ngày vẫn ngon luôn á. Ngon hơn so với bánh đúc kiểu truyền thống, lạ miệng mà ngon. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Ở đây là mình có một cái gốc bí đỏ nè, khoảng 400g nha. Mình gọt sạch phần vỏ, rửa sạch. Bây giờ sẽ cắt ra miếng mỏng mỏng. Cắt nhỏ nhỏ thì mình nấu nó nhanh. Bí này là bí tròn. Thì cái phần bí tròn này nó sẽ mềm hơn so với bí dài hồ lô á. Sẽ cho hết cái phần bí đỏ vào trong cái nồi nha. Sau đó thì các bạn hãy cho nước vô. Mình thêm nước cho nó ngập bí để mình nấu cho nó chín thôi à. Rồi bắt lên trên bếp, mình sẽ nấu khoảng 15 phút cho nó mềm. Sau 15 phút nấu thì bây giờ mình sẽ kiểm tra phần bí. Mình coi nó mềm là được rồi ha. Đó, mình thấy nó mềm vậy nè, nấu cũng nhanh. Cho toàn bộ cái phần bí vào trong cối mình xay. Cối này là cái cối xay mini mà mình thấy xay rất là bền. Có 100 mấy thôi à mà mình xay cả 5 mấy rồi đó, không có bị hư. Các bạn có thể mua ở trong phần mô tả nha. Xay xong thì các bạn cho hết phần bí và nước vào trong này là khoảng 600ml. Mình có tiếp là 400ml nước cốt dừa. Nước cốt đặc thì cái bánh đúc của mình nó béo ngon. Ở đây là mình dùng cái nước cốt cũng đặc và béo á. Tiếp theo là một chén bột năng nha. Mình cũng cho vào trong bột luôn, 150g bột năng hay là bột mì tinh. Một chén bột gạo cũng là 150g luôn. Thì mình dùng cái loại bột gạo lọc. Thêm chút xíu muối cho bánh nó đậm đà. Rồi các bạn sẽ trộn đều lên. Lúc này cái hỗn hợp bí đỏ của mình nó còn nóng thì mình trộn bột nó nhanh nở. Nó còn ấm ấm nè, tại vì hồi nãy lúc mà nhắc xuống còn nóng cái mình xay luôn á. Bột của mình nó sẽ nhanh nở. Nếu mà không có thời gian thì các bạn đổ bánh liền luôn cũng được. Còn có thời gian thì mình để thêm 10 phút. Bây giờ thì mình bắt một cái nồi nước sôi. Ở bên trong là mình cho một cái khuôn inox 22cm quét sơn lớp dầu. Sau đó thì mình sẽ gót bột vô. Phần bột này thì sẽ chia ra làm 3 phần nha. Để mình làm 3 lớp. Một lớp này thì mình sẽ hấp 7 phút với lửa trung bình. Lớp thứ hai mình cũng hấp 7 phút. Và đây là cái lớp cuối cùng, lớp thứ ba. Mình chia đều ra 3 lớp bột. Bánh của mình ra nó sẽ ngon hơn á. Nó có lớp lớp thì nhìn nó cũng bắt mắt. Và lớp cuối này thì các bạn hấp 15 phút với lửa trung bình cho bánh nó chín. Đủ thời gian thì mình tắt bếp luôn nha. Mở nắp ra. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy cái khuôn bánh ra khỏi cái nồi để cho nó nhanh nguội. Khi bánh nguội thì mình mới cắt bánh ra. Mình chuẩn bị nhân thì mình có dầu ăn cho vào chảo. Tiếp theo là hành tím và tỏi nè, mình băm ra rồi mình phi thơm. Tỏi, hành, vàng, thơm thì các bạn cho cái phần thịt nạc vô. Mình dùng ở đây là nạc vai heo một chén, khoảng 250g á. Các bạn xào với lửa lớn nha, cho phần thịt của mình nó săn thơm lên. Có tỏi và hành mình xào vậy thì nó ngon lắm. Để lửa lớn nó sẽ không có bị ra nước. Mình nêm vào trong này khoảng 2 muỗng cà phê hạt nêm. Thêm 1 muỗng canh đường. Rồi trộn đều lên. Nếu mà thích thơm cái mùi tiêu thì cho thêm chút xíu tiêu xay cũng được. Rồi cuối cùng là hành lá mình cắt nhỏ nhỏ cho vô luôn. Tắt bếp luôn ha, đảo một cái nữa là được rồi. Khuôn bánh nãy giờ mình để nó cũng nguội rồi nè. Nhìn cái màu bí đỏ quá trời bắt mắt luôn. Bánh thì mình thấy có cái độ dai dai nè. Sẽ lấy cái khuôn bánh ra. Kết hợp với bí đỏ thì các bạn để sang ngày bánh của mình nó vẫn mềm dai, nó không có bị bở. Và nó cũng không có bị cứng nữa. Nhìn hấp dẫn ha, nó bóng lưỡng Cho dầu vào trong khuôn thì mình lấy ra khỏi khuôn nó dễ dàng, nó không có bị dính. Và nhớ là để cho nó nguội thì các bạn lấy ra nó mới dễ. Đó, nhìn khuôn bánh ngon ha. Mình đổ cái khuôn này thì cái lớp bánh nó mỏng. Và mình thấy vậy là vừa ăn nè. Giống như là mình làm cái bánh đúc miền Tây vậy đó. Nhưng mà kết hợp thêm bí đỏ. Cái màu sắc nó bắt mắt và mình ăn nó cũng tốt nữa.
có thêm chất xơ, hỗ trợ tiêu hóa cũng tốt, mà bí đỏ cũng bổ não nữa đó các bạn. Trẻ nhỏ hoặc là người lớn gì mình ăn cái món bánh này cũng bổ dưỡng luôn, nhìn hấp dẫn quá chừng luôn. Cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ thì khi ăn á, mình lấy ăn nó dễ. Và cái này á, thì mình kết hợp với rau thơm, cải xà lách mình cắt nhỏ nhỏ ra nha, ăn nó không có ngán. Rồi mình có thêm á, là đồ chua, rau muống. Đây là rau muống ruộng nè. Rau muống ruộng mình làm chua ngọt. Thịt mình xào. Phần nhân này là mình dùng hoàn toàn từ thịt không à. Còn các bạn thích có thêm rau củ á, thì cho thêm củ sắn cũng ngon. Nhưng mà mình thấy ở trong bánh đã có bí đỏ rồi, nên là mình dùng hoàn toàn từ thịt không luôn, cho nó đậm đà. Bánh nó cắt sẵn vậy nè, khi ăn á, thì mình cho vào trong dĩa. Sau đó thì các bạn cho thêm rau, đồ chua nè. Rồi á, có thêm dưa leo thì sắc dưa leo để lên. Còn thích ăn thêm nhân gì nữa thì mình cho lên. Hoặc là mình chỉ cần ăn thịt thôi là ngon rồi. Kết hợp với nước mắm chua ngọt tỏi ớt. Nước mắm này thường á, mình làm mình để tủ lạnh á, ăn từ từ, không có bị hư gì hết á, mà mình thấy ngon và tiện nữa. Mỗi khi ăn á, cái có hũ nước mắm lấy ra ăn liền. Đây cái bánh của mình có độ dai dai nè, mềm dai và thơm béo nữa. Bây giờ mời các bạn cùng thử nha, bánh đúc bí đỏ ăn cùng với nước mắm. Ngon lắm các bạn, bột dai dai mềm mềm, thơm cái mùi bí đỏ và đặc trưng là béo nước cốt dừa. Món bánh đúc miền Tây là phải có nước cốt dừa thì mình ăn nó mới hấp dẫn. Giống như là bánh đúc truyền thống, lạ miệng hơn chút xíu là có thêm bí đỏ, giúp cho lớp bột của mình nó dai mềm mà nó dẻo dẻo nữa, nó không có bị cứng khi nguội. Để sang ngày á, thì các bạn đừng có cho nhân lên nha. Đây mình tách lớp nè, mình làm 3 lớp bánh. Tách lớp dễ dàng, bên trong bóng mềm và thơm ngon nữa. Nếu mà mình ăn liền thì xắt ra cho nhân lên. Còn nếu để sang ngày thì cứ để yên ở trong cái khuôn, khi nào ăn thì lấy ra ăn nha. Bánh vẫn ngon, mềm dẻo mà không hề khô. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh đúc này nha. Đừng quên đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Và mình có bán thêm sản phẩm liên kết đó, các bạn bấm vào phần mô tả để xem sản phẩm mua ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.